Bonjour à tous. Elle est tellement moche cette photo. Oui, c'est des milliers de commentaires. Je regarde beaucoup plus de documentaires que de séries et de films. Bonjour, bienvenue à notre chaîne podcast de Viti Rouge. Visitez notre site web vitirouge.com si vous avez des difficultés en apprenant du français, ou sinon vous pouvez consulter notre recueil học đi thôi pour avoir plus d'indications. Xin chào các bạn đến với kênh podcast của Viti Rouge, và nếu các bạn có thể ghé qua website vitirouge.com hoặc là theo dõi bộ ấn phẩm học đi thôi để có thêm một số chỉ dẫn cho việc học tiếng Pháp. Et bienvenue à notre chaîne de YouTube ou bienvenue à notre chaîne de podcast sur d'autres plateformes comme Spotify, comme Google Podcast ou Apple Podcast par exemple. Và xin chào mừng nếu các bạn đang theo dõi Viti Rouge ở trên kênh YouTube hoặc là trên các cái nền tảng nghe podcast khác như là Spotify hay là Apple Podcast hoặc là Google Podcast. Je vous conseille de faire un tour de la chaîne YouTube parce que vous avez des illustrations plus claires, plus compréhensibles pour votre leçon. Các bạn có thể ghé qua trang YouTube của Viti Rouge để có cái phần minh họa sẽ giúp cho các bạn học và theo dõi dễ dàng những cái bài học hơn. Mình cũng khuyến cáo với các bạn là có những cái bài chẳng hạn như cho series 5 điều về nước Pháp này thì cái nội dung nó sẽ kéo trải dài trên nhiều bài nghe, hay là so với một cái nội dung, một cái buổi học trực tiếp thì có thể là nó sẽ nhiều hơn hoặc ít hơn tùy vào từng cái chủ đề mà chúng ta sẽ đề cập. Ví dụ như hôm nay thì chúng ta sẽ tìm hiểu về tập thứ 5 cho series 5 choses sur la France, 5 điều về nước Pháp, dành cho trình độ A2. Như một tập trước về nói về các thành phố ở Pháp, thì trong tập này mình cũng sẽ lồng ghép cho các bạn các cái bài nghe thực tiếng Pháp. Và đó là những cái bài tập thực tế để giúp các bạn luyện nghe và tất nhiên là đúng với trình độ các bạn. Vậy thì chúng ta tập với việc quen là nhanh từ từ. Vào một cái tình huống hay là xem tivi hay xem show truyền hình hay xem phim nói nhanh thật thì các bạn sẽ tránh được cái bị khớp về mặt tâm lý trước. Pour la série 5 choses sur la France, on a déjà découvert dans l'épisode 4 des magasins où on vend des produits un peu plus chers qu'ailleurs. Đối với lại tập thứ 4 thì chúng ta đã tìm hiểu 5 điều là 5 cái cửa hàng ở nước Pháp mà đó người ta bán các cái món đồ nó hơi đắt hơn so với những cái nơi khác trên thế giới một chút. Cái này thì tất nhiên cũng mang tính tương đối. Các bạn hiểu là trong cái series 5 điều về nước Pháp này thì nó dành cho trình độ A2, bởi vậy nên mình sẽ chỉ chọn lọc được những cái nội dung nào mà trong cái khả năng cái trình độ các bạn A2 thông thường các bạn có thể tiếp cận được. Chưa kể là đối với những cái bạn vừa mới bắt đầu học lên A2 thì cái series này nó cũng có thể là các bạn sẽ phải nghe đi nghe lại nhiều lần hoặc là dừng lại nhiều lần hơn xen giữa các cái video. Và tất nhiên khi các bạn đã xác định là dùng một cái bài học trên YouTube để học thì các bạn nên kết hợp với việc ghi chép nè, thực hành nè, luyện tập nè, để nó thực sự là một bài học chứ nó không phải là một cái video giải trí hay là một cái gì đó nghe cho vui tai. Tập trước chúng ta có par exemple supermarché asiatique, par exemple les magasins d'accessoires ou des magasins de produits numériques ou la brocante ou le tabac. Tập trước chúng ta có như là siêu thị châu Á hay là cửa hàng đồ phụ kiện hay là các cái đồ thiết bị điện tử, hoặc là chợ đồ cũ hay là chỗ bán thuốc lá và bán các cái loại tem thuế. Alors aujourd'hui on va découvrir. Trong tập này chúng ta tìm hiểu về 5 ca sĩ hay là ca nhạc sĩ người hoặc là những ca sĩ hát nhạc Pháp mà đang thịnh hành ở Pháp hiện nay hay là ở châu Âu hiện tại. Je vais vous présenter dans cet épisode premièrement ces pommes. C'est pas la pomme que vous mangez, mais c'est le surnom d'une chanteuse française. Elle s'appelle Claire Pommet et elle a choisi son surnom Pomme. Trong tập này chúng ta sẽ tìm hiểu một số các cái ca nhạc sĩ, và người đầu tiên là Pomme. Thì tất nhiên Pomme đây không phải là một quả táo mà các bạn ăn hàng ngày. Đây là tên nghệ danh của một bạn
ca sĩ nữ người Pháp và bạn tên thật là Claire Pommet. Ensuite c'est Pokora. Pokora c'est un chanteur français. Tiếp theo là một nam ca sĩ là Pokora. Il a déjà participé aussi à des comédies musicales. Pokora là một người khá là nổi tiếng ở trên mạng xã hội. Cái gu nhạc rất là hiện đại và sôi động. Và Pokora thì những cái bài hát tình cảm thì cũng không có thua kém bất kỳ một cái ca sĩ gạo cội nào cả. Và Pokora đã tham gia một cái nhạc kịch là Robin Hood. Et les Frangines sont un couple de chanteuses duo parisiennes. Les Frangines là một cặp đôi song ca đến từ Paris. Ce sont deux jeunes chanteuses. Đây là hai ca sĩ không phải là trẻ nhưng mà là vừa mới có một vài tác phẩm trên thị trường âm nhạc Pháp. Ensuite, on va participer aussi à des émissions télé-réalité françaises. Chúng ta cũng xem thêm những cái game show truyền hình của nước Pháp. Ở đây có ví dụ như là The Voice, La Plus Belle Voix de France. La Plus Belle Voix de France là cái tên tương đương ra của The Voice Pháp. Giới thiệu với các bạn một ca sĩ với một cái chất giọng rất là dày và khỏe, và hy vọng là trong tương lai bạn có thể tham gia một số các cái tác phẩm nhạc kịch. Cái chất giọng thính phòng đó nó sẽ được làm thỏa mãn cái người nghe nhiều nhất. Và bạn có một cái tên thì nó hơi kiểu nghe kiểu con gái một chút. Nếu như mà chúng ta đọc mà không đọc chuẩn cái âm, đọc là Lilian thì nghe nó giống như tên con gái. Nhưng mà ici il s'appelle Lilian Renaud. Nam ca sĩ Lilian Renaud. Renault hơi giống như tên của cái hãng xe Renault của Pháp. Và cuối cùng là il y a un autre pays juste à côté de la France, un peu voisin où on parle aussi français. Và còn một cái nước hàng xóm bên cạnh nước Pháp cũng là nơi mà người ta nói tiếng Pháp. Đó là ça c'est la Belgique, và đó là nước Bỉ. Et donc enfin on va écouter, on va découvrir la chanteuse belge Angèle. Và cuối cùng chúng ta sẽ tìm hiểu một ca sĩ người Bỉ tên là Angèle. Je voudrais vous apporter une autre chose. C'est pour la façon ou la méthode de notes, surtout pour les exercices d'écoute ou des exercices de lecture. Trong tập này thì mình tận dụng thêm cái nội dung này để giới thiệu thêm cho các bạn một số gợi ý thêm cho các bạn về việc là cách ghi chép cho các cái bài đọc này, dễ nhớ nội dung và cho cái phần ghi chép của mình nó sinh động hơn. Hoặc là để giúp cho các bạn đặc biệt, ví dụ như đối với các cái bài nghe này thì có thể hệ thống được cái nội dung mà mình học một cách dễ dàng hơn, và sau này có hứng thú để xem lại những cái phần ghi chép của mình. So với những cái nội dung mà mình vẫn đã có từng đề cập trên Instagram hoặc là trên blog thì cái nội dung ghi chép lần này nó liên quan đến việc là ghi chép trên các cái thiết bị điện tử như là tablet, iPad. Nó đỡ mất công hơn, được cả cái phần nhìn nữa. Thì đối với tập này thì mình minh họa cho các bạn trong tập podcast, nên vì vậy nên là mình nghĩ là các bạn cũng nên xem qua trên YouTube trước khi các bạn nghe Spotify hoặc các bạn nghe trên Apple Podcast. Mình có đính kèm cái phần minh họa cho tất cả những cái phần take note của tập hôm nay ở trong phần mô tả, và các bạn có thể tham khảo và các bạn cũng có thể tải về. Cet épisode pour découvrir les chanteuses français ou francophones. Về tập này chúng ta sẽ tìm hiểu những ca sĩ người Pháp hoặc là ca sĩ hát nhạc Pháp. Nếu mà người Pháp thì chúng ta sẽ gọi là française. Còn nếu như mà nó là thuộc một cái nước nói tiếng Pháp chứ không phải là nước Pháp, như Việt Nam chúng ta cũng có thể tạm coi là một nước nói tiếng Pháp, tức là có một phần dân cư hay là một phần trong đời sống hàng ngày người ta có sử dụng tiếng Pháp thì người ta sẽ dùng chữ francophone. Alors, Pomme, elle est très mignonne. Pomme là một cô ca sĩ rất là dễ thương. Và Pomme, quả táo của chúng ta là người Lyon, donc elle est lyonnaise. Elle est une auteure, une compositrice, interprète et musicienne, chanteuse française. Elle s'appelle Claire Pommet. Elle est née à Lyon et elle est née le 2 août 1996. Elle est née dans une famille
on peut dire une famille artistique. Sa mère est institutrice, mais elle joue de la flûte depuis très longtemps. Et son père, même il est un agent immobilier, mais il aime écouter des grands classiques français. Depuis 7 ans, elle a déjà chanté avec ses amis. Elle a participé à un chœur d'enfants qui s'appelle La Cigale de Lyon. Et ensuite, elle a découvert très très tôt des instruments musicaux, par exemple le violoncelle. Donc quand vous la regardez en scène, elle joue aussi guitare ou d'autres instruments musicaux. À 19 ans, Pomme s'installe à Paris pour faire des études d'anglais à la faculté d'anglais. Mais en fait, après, elle a abandonné pour suivre sa carrière musicale. Pomme là một bạn nữ. Pomme là một bạn nữ rất là dễ thương người Pháp, và bà sinh năm 96, ngày 2 tháng 8. Bà sinh ở một cái thành phố nhỏ nhỏ gần Lyon. Mọi người sẽ gọi là một ca sĩ người Lyonnaise, là một ca sĩ người Lyon. Và bạn ấy sinh ra trong một cái gia đình, dù là không trực tiếp là làm vào trong lĩnh vực âm nhạc, nhưng mà rất là đam mê âm nhạc. Mẹ thì chơi sáo, còn bố thì thường nghe nhạc, mà nghe những cái tên tuổi cổ điển của nước Pháp. Rồi bạn ấy tham gia ca hát từ nhỏ, dàn hợp xướng dành cho thiếu nhi từ lúc 7 tuổi, rồi học chơi violoncelle. Và nhiều khi các bạn thấy ở trên sân khấu thì Pomme còn có thể chơi các cái nhạc cụ khác nữa. Tầm khoảng 19 tuổi thì bạn ấy lên Paris để bạn ấy định nghĩ là mình sẽ theo đuổi việc học khoa tiếng Anh. Nhưng mà cuối cùng thì tiếng gọi âm nhạc đã khiến cho bạn ấy quyết định là theo đuổi cái sự nghiệp âm nhạc của mình. Bạn ấy ngay từ nhỏ thì bạn ấy đã có thể hiện là mình là một cái người rất là say mê với lại câu từ. Bạn ấy là một cái điển hình của những cái bạn nữ người Pháp mà đam mê văn chương, mà thích những cái yếu tố nó hơi đặc biệt một chút, nó cái phong cách nó hơi lạ một chút. Và nhưng mà trong cái ca từ thì bạn ấy rất là trau chuốt, vì bạn ấy học văn chương nè, nên là ví dụ như trong lời bài hát nó có cái gì đó rất là lãng mạn kiểu Pháp, rất là kiểu vừa là cá tính ngầm, và bên ngoài nó vẫn có cái sự uyển chuyển và mượt mà. Nó có một cái nét duyên ngầm rất là dễ chịu. Thường bạn ấy từ nhỏ bạn ấy đã thích những cái kiểu là viết văn, viết truyện, và nó hơi theo cái kiểu buồn buồn một chút, rất là tự sự. En 2013, Pomme a fait un duo pour un titre qui s'appelle OK avec Mathieu Mendes. Năm 2013 thì Pomme đã ra một cái bản song ca với lại Mathieu Mendes, và bài hát tên là OK. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe một cái đoạn trích từ một cái đoạn phỏng vấn rất là dài, và mình chỉ trích lại đây cho các bạn những cái câu nào mà nếu mà các bạn dừng lại, các bạn đọc những cái lời thoại đó chậm hơn một chút thì các bạn vẫn có thể hiểu được nội dung. Và đó. Voilà. Bonjour à tous. C'est Pomme, il est 9h30 et je suis chez le coiffeur. C'est Pomme, il est 9h30 et je suis chez le coiffeur. C'est assez drôle parce que d'habitude quand je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois. C'est assez drôle parce que d'habitude quand je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois. C'est assez drôle parce que d'habitude quand je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois, pour un peu prendre du recul et tout, parce qu'à Paris j'ai toujours 1 milliard de trucs à faire. Pour un peu prendre du recul et tout, parce qu'à Paris j'ai toujours 1 milliard de trucs à faire. Pour un peu prendre du recul et tout, parce qu'à Paris j'ai toujours 1 milliard de trucs à faire. Sur les traces de mes racines à mon école primaire, j'y suis pas retournée depuis longtemps, je passe tout le temps devant, mais je suis pas rentrée. Ah ouais, waouh. Sur les traces de mes racines à mon école primaire, j'y suis pas retournée depuis longtemps, je passe tout le temps devant, mais je suis pas rentrée. Ah ouais, waouh. Elle est où la fameuse photo de classe de CP? Oh my god, je suis là je crois. En fait j'écrivais des poèmes, j'écrivais des histoires, je me souviens de lire des histoires ou des poèmes que j'écrivais à ma classe dans cette école-là. En fait j'écrivais des poèmes, j'écrivais des histoires, je me souviens de lire des histoires
ou des poèmes que j'écrivais à ma classe dans cette école-là. Tout le temps des trucs très tristes. Ça n'a pas changé. Et je voulais ouais, soit être écrivaine, soit faire de la musique, soit être actrice. Et je voulais ouais, soit être écrivaine, soit faire de la musique, soit être actrice. Salut Brut, c'est Pomme, il est 9h30 et je suis chez le coiffeur. C'est assez drôle parce que d'habitude quand je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois. Ouais, pour un peu prendre du recul et tout, parce qu'à Paris j'ai toujours un milliard de trucs à faire. Sur les traces de mes racines à mon école primaire, j'y suis pas retournée depuis longtemps, je passe tout le temps devant, mais je suis pas rentrée. Ah ouais, waouh. Elle est où la fameuse photo de classe de CP? Oh my god, je suis là je crois. En fait j'écrivais des poèmes, j'écrivais des histoires, je me souviens de lire des histoires ou des poèmes que j'écrivais à ma classe dans cette école-là. Tout le temps des trucs très tristes, ça n'a pas changé. Et je voulais ouais, soit être écrivaine, soit faire de la musique, soit être actrice. Salut Brut, c'est Pomme, il est 9h30 et je suis chez le coiffeur. C'est assez drôle parce que d'habitude quand je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois. Ouais, pour un peu prendre du recul et tout, parce qu'à Paris j'ai toujours un milliard de trucs à faire. Sur les traces de mes racines à mon école primaire, j'y suis pas retournée depuis longtemps, je passe tout le temps devant, mais je suis pas rentrée. Ah ouais, waouh. Elle est où la fameuse photo de classe de CP? Oh my god, je suis là je crois. En fait j'écrivais des poèmes, j'écrivais des histoires, je me souviens de lire des histoires ou des poèmes que j'écrivais à ma classe dans cette école-là. Tout le temps des trucs très tristes, ça n'a pas changé. Et je voulais ouais, soit être écrivaine, soit faire de la musique, soit être actrice. C'est Pomme, il est 9h30 et je suis chez le coiffeur. C'est assez drôle parce que d'habitude, je viens à Lyon pour me reposer un peu, tu vois, pour un peu prendre du recul et tout, parce que à Paris, j'ai toujours un milliard de trucs à faire. C'est une trace de mes racines. À mon école primaire, je suis pas retournée depuis longtemps. Je passe tout le temps devant, mais je ne suis pas rentrée. Elle est où la fameuse photo de classe de CP? Oh my god, je suis là, je crois. En fait, j'écrivais des poèmes, j'écrivais des histoires. Et je me souviens de lire des histoires ou des poèmes que j'écrivais à ma classe dans cette école-là. Je voulais ouais, soit être écrivaine, soit faire de la musique, soit être actrice. Ensuite, le deuxième chanteur que je voudrais vous présenter, c'est M. Pokora ou Mathieu Tota. Il est chanteur, danseur et acteur français. Oui, bien sûr, il est français. Il est né à Strasbourg et sa date de naissance est 26 septembre 1985. Il a publié 8 albums studio, 3 albums live et il a remporté la première édition de la danse avec les stars. En 2016, il devient juré pour The Voice Kids. Il gagne en tant que coach de Manuela Diaz. À l'adolescence, il fait partie d'un groupe R&B. Oui, le groupe s'appelle Mick United, donc ce n'est pas Man United. En 2003, depuis l'émission Popstar sur M6, M6 c'est la chaîne de télévision française. Popstar est une télé-réalité. Et depuis ce jour-là, sa carrière va réellement démarrer. Ca sĩ tiếp theo mà chúng ta tìm hiểu là Pokora hay là M Pokora hay là tên thật là Mathieu Tota. Thì đây là một ca sĩ vũ công và là một diễn viên người Pháp.
Đúng rồi, và anh ấy là người Pháp. Anh ấy sinh ở Strasbourg, ngày sinh là 26 tháng 9 năm 1985. Thì Pokora tính ra thì cũng là so với tuổi của những ca sĩ mà mình giới thiệu ở đây thì Pokora là người lớn tuổi nhất. Thì tận đến thời điểm này thì anh ấy đã phát hành được 8 album phòng thu và 3 album là bản thu hát live, và đã nhận được cái giải nhất trong cái cuộc thi là nhảy với lại các ngôi sao á, Dancing with the Stars, và tiếng Pháp là Danse avec les Stars. Rồi vào năm 2016 thì Pokora làm huấn luyện viên cho chương trình The Voice Kids của Pháp và đã giành chiến thắng trong cái vai trò là làm huấn luyện viên cho một bạn nhỏ tên là Manuela Diaz. Thời mà còn có thể gọi là thời còn trẻ trâu á, thì cái thời mới lớn thì Pokora có tham gia một cái nhóm nhạc R&B, và nhóm nhạc này tên là Mid Unity chứ không phải là Man United. Rồi vào năm 2003 thì mới đánh dấu cái bước chuyển biến trong sự nghiệp là sau khi tham gia cái chương trình Popstar, là một cái chương trình truyền hình thực tế được phát trên kênh M6 của đài Pháp, là cái kênh mà chuyên về các cái chương trình giải trí hay là truyền hình thực tế của Pháp. Và từ đó thì sự nghiệp của Pokora mới bắt đầu là đánh dấu cái mốc phát triển. Anh đã có khoảng 12, 13, 11, 12 cái giải thưởng ANG, là cái giải thưởng âm nhạc của Pháp. Và anh nói trong cái phần phỏng vấn, anh có chia sẻ là anh ấy thích cái cảm giác mà đứng trên sân khấu cùng với lại hàng trăm ngàn người, mọi người hát, cùng cười, cùng nhảy, cùng khóc, cùng chia sẻ những cái cảm xúc với nhau. Và anh cảm thấy là khi mà đứng trên sân khấu như vậy thì được làm chính mình và tìm thấy cái mục đích của cuộc đời mình là anh ấy dùng từ là divertir les gens, tức là làm cho mọi người được thoải mái, hay là mọi người chịu vui vẻ, hay là giúp cho mọi người giải trí, mang đến niềm vui cho mọi người. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe cái đoạn phỏng vấn của Pokora. Thì anh ấy nói chậm hơn so với bạn Pom. Bạn cái kiểu mà thường những các bạn nữ ở Paris thì các bạn nói rất là nhanh. Rất nhiều bạn nữ người Pháp thì bạn nói cái giọng khá trầm, thế nên là đôi khi cũng là khó nghe hơn. Bây giờ chúng ta sẽ thử với lại Pokora. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit en même temps. 5, 6, janvier 2006, à mon avis, ma première récompense. Cette année-là, j'ai gagné clip de l'année et chanson de l'année, il me semble. Je sais plus, j'en ai gagné 2. J'ai une tête de... C'est mon petit frère, là. J'avais 20 ans. Ouais, je m'en rappelle, évidemment. Et là, voilà, maintenant, je crois que j'en ai 12. Donc ouais, c'est une belle petite collecte. Ça, c'est le Red Tour. À mon avis, cette salle, c'est peut-être à Strasbourg, ça, je suis même pas sûr. Et avoir cette communion pendant 2 heures, mettre 10, 15 000 personnes dans une salle, les faire chanter ensemble, les faire sauter ensemble, les faire sourire en même temps, pleurer, etc. Tout ça, c'est pour ça que je vis, pour divertir les gens. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit en même temps. 5, 6, janvier 2006, à mon avis, ma première récompense. Cette année-là, j'ai gagné clip de l'année et chanson de l'année, il me semble. Je sais plus, j'en ai gagné 2. J'ai une tête de... C'est mon petit frère, là. J'avais 20 ans. Ouais, je m'en rappelle, évidemment. Et là, voilà, maintenant, je crois que j'en ai 12. Donc ouais, c'est une belle petite collecte. Ça, c'est le Red Tour. À mon avis, cette salle, c'est peut-être à Strasbourg, ça, je suis même pas sûr. Et avoir cette communion pendant 2 heures, mettre 10, 15 000 personnes dans une salle, les faire chanter ensemble, les faire sauter ensemble, les faire sourire en même temps, pleurer, etc. Tout ça, c'est pour ça que je vis, pour divertir les gens. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit en même temps. 5, 6, janvier 2006, à mon avis, ma première récompense. Cette année-là, j'ai gagné clip de l'année et chanson de l'année, il me semble. Je sais plus, j'en ai gagné 2. J'ai une tête de... C'est mon petit frère, là. J'avais 20 ans. Ouais, je m'en rappelle, évidemment. Et là, voilà, maintenant, je crois que j'en ai 12. Donc ouais, c'est une belle petite collecte. Ça, c'est le Red Tour. À mon avis, cette salle, c'est peut-être à Strasbourg, ça, je suis même pas sûr.
Et avoir cette communion pendant 2 heures, mettre 10, 15 000 personnes dans une salle, les faire chanter ensemble, les faire sauter ensemble, les faire sourire en même temps, pleurer, etc. Tout ça, c'est pour ça que je vis, pour divertir les gens. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit, en même temps. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit, en même temps. 5, 6, janvier 2006, à mon avis, ma première récompense. Cette année-là, j'ai gagné clip de l'année et chanson de l'année, il me semble. Je sais plus, j'en ai gagné 2. J'ai une tête de... C'est mon petit frère, là. J'avais 20 ans. Ouais, je m'en rappelle, évidemment. Et là, voilà, maintenant, je crois que j'en ai 12. Donc ouais, c'est une belle petite collecte. Ça, c'est la Red Tour. À mon avis, cette salle, c'est peut-être à Strasbourg, ça, je suis même pas sûr. Et avoir cette communion pendant 2 heures, mettre 10, 15 000 personnes dans une salle, les faire chanter ensemble, les faire sauter ensemble, les faire sourire en même temps, pleurer, etc. Tout ça, c'est pour ça que je vis, pour divertir les gens. Les riz et courgettes. Ça, c'est le genre de truc que je peux faire. Elle est tellement moche, cette photo. On grandit, en même temps. 2006, 5, 6, janvier 2006, à mon avis, ma première récompense. Cette année-là, j'ai gagné clip de l'année et chanson de l'année, il me semble. Je sais plus, j'en ai gagné 2. J'ai une tête de... C'est mon petit frère, là. J'avais 20 ans. Ouais, je m'en rappelle, évidemment. Et là, voilà, maintenant, je crois que j'en ai 12. Donc ouais, c'est une belle petite collecte. Ça, c'est la Red Tour. À mon avis, cette salle, c'est peut-être à Strasbourg, ça, je suis même pas sûr. Et avoir cette communion pendant 2 heures, mettre 10, 15 000 personnes dans une salle, les faire chanter ensemble, les faire sauter ensemble, les faire sourire en même temps, pleurer, etc. Tout ça, c'est pour ça que je vis, pour divertir les gens. Troisièmement, ce sont deux jeunes chanteuses françaises, oui, et parisiennes. Elles sont Anne Coste et Jacinthe Madeleine. Et elles jouent et elles chantent de la musique pop acoustique. Donc elles jouent de la guitare, elles chantent des belles chansons. Ce sont deux amies d'enfance. Et elles commencent des activités musicales depuis 2014. C'est pourquoi il n'y a pas encore beaucoup de titres de ces deux chanteuses. Mais elles ont des chansons pour parler de la joie, pour parler des sentiments des femmes. Par exemple, des chansons Donne-moi ou pour une seconde, pour des chansons pour les mamans, pour les filles, pour la liberté, parce qu'elles sont parisiennes. Et elles ont aussi composé une chanson pour Notre-Dame de Paris après l'incendie il y a quelques années. Francine là một cặp đôi hát song ca, hai cô gái người Paris, và họ hát theo phong cách acoustic, thế nên là hát bè và hát chơi với các cái nhạc cụ mộc như là guitar. Và vì họ mới bắt đầu các cái hoạt động âm nhạc từ khoảng năm 2014 và cái phong cách của họ khá là trầm lắng, thế nên là không phải là những cái tên tuổi mà quá hot. Hay là cặp đôi song ca này thì có những cái bài hát rất là đẹp về khai thác chiều sâu, về đời sống, về tâm tư tình cảm của phụ nữ, và những cái lời bài hát nó rất là đẹp, rất là dịu dàng. Ví dụ các bạn có những cái bài hát như là Donne-moi, rồi những bài hát như là Notre-Dame de Paris, rồi một bài hát về tình cảm mẹ con chẳng hạn. Đây là hai cô gái người Paris mà vì cái sự kiện mà nhà thờ Đức Bà bị cháy thì họ đã sáng tác một bài hát. Một năm sau cái sự kiện đó thì bài hát được ra mắt. Elles ont répondu qu'elles aiment bien le style de Jean-Jacques Goldman ou Francis Cabrel ou Céline Dion, donc chanteur, compositeur français ou belge ou francophone canadien. Mais ces personnes-là, ils aiment beaucoup des chansons avec des belles paroles. Các bạn thấy là trong cái đoạn phỏng vấn thì Francine có chia sẻ là họ thích những cái bài hát mà theo phong cách của Jean-Jacques Goldman hay là Francis Cabrel, hay là một cái tên tuổi khác cũng rất là nổi tiếng những cái năm gần đây là Vianney, phong cách nhạc của Céline Dion. Thì cái đặc điểm chung của những cái ca sĩ mà họ
họ tự nhận là họ có muốn hợp tác hay là họ thích thì đều có cái phong cách chung là rất là sâu sắc về lời ca. Từ Francine là nếu mà các bạn muốn thích những cái bài hát hay là cái giai điệu mượt mà hay cái sự sâu sắc trong những cái lời hát rất là chăm chút của nhạc Pháp thì các bạn có thể tìm thêm những cái tên tuổi đó để nghe. Alors il y en a plein. On peut en choisir un. Non, mais on aimerait bien, je sais pas, on aime beaucoup Cabrel, Goldman. Énorme, j'allais dire la même chose. Céline Dion, pourquoi pas. Hein. Je dirais un petit Goldman. Ou alors un petit Tombe la neige de Vianney. Ouais, j'adore. Alors il y en a plein. On peut en choisir un. Non, mais on aimerait bien, je sais pas, on aime beaucoup Cabrel, Goldman. Énorme, j'allais dire la même chose. Céline Dion, pourquoi pas. Hein. Je dirais un petit Goldman. Ou alors un petit Tombe la neige de Vianney. Ouais, j'adore. Ensuite, quatrièmement, Lilian Renault. Lilian Renault. Voilà, un nom un peu féminin. Nếu mà các bạn nhìn vào cái tên mà lỡ mình đọc thành Lilian thì cái tên này nó hơi nữ tính một chút, hoặc là nghe cái tên đầu tiên là Lily nữa. Thì Lilian Renault sinh năm 91, sinh ra trong một cái gia đình là gốc là nông dân, làm nông và sống lớn lên ở trong cái môi trường nông thôn nước Pháp. Nhà thì cũng đông anh chị em. Kết thúc chương trình The Voice thì Lilian cũng đã ra một số các cái ca khúc và vừa là ca sĩ vừa là sáng tác nhạc nữa. Thế nên trong những cái lời ca nhiều khi nó có bộc lộ cả những cái tâm sự về thời cuộc. Nói chung là nó khá là sâu sắc, trầm lắng, chứ nó không phải theo cái phong cách hiện đại. Nhưng mà cái chất giọng rất là ấm. Và mình nghĩ là nếu như mà Lilian mà tham gia những cái vở nhạc kịch á, các bạn biết là nhạc kịch Pháp thì nó không có phải nổi tiếng khắp thế giới như Broadway, nhưng mà nhạc kịch Pháp thì cũng kiểu là rất là bất hủ. Ví dụ như các bạn biết những cái vở kịch như là Nhà thờ Đức Bà hay là Juliet, Romeo và Juliet, nghe đi nghe lại nhiều năm, và thì những cái ca sĩ mà tham gia cái vở kịch, nhạc kịch đó sau này cũng thành danh nhờ những cái bài hát đó, và hầu như là đi tham dự một cái chương trình concert hòa nhạc nào họ cũng hát lại những cái bài hát đó. Các bạn thấy là Lilian Renault thì cũng là một cái tên tuổi rất là mới, khá xa lạ với truyền thông, hay là cái kiểu phong cách showbiz ở Pháp thì nó cũng không phải là ồn ào chợ búa như là ở các cái nước khác. Và bạn ấy thì nói chung là có một cái kiểu rất là trầm lắng. Thì trong cái đoạn phỏng vấn chia sẻ thì có một cái khán giả gọi điện đến và hỏi Lilian là tôi rất thích cái bản nhạc Octobre của Francis Cabrel mà bạn hát lại, và nó làm cho tôi rất là xúc động. Cái người khán giả họ trực trào rơi nước mắt khi mà nghe cái bài hát được hát lại, và cô ấy muốn là hy vọng là Lilian sẽ tiếp tục duy trì phong cách đó và đừng có thay đổi. Nó chạm tới trái tim của rất nhiều khán giả. Donc il est chanteur, il est acteur, il est compositeur, il est interprète aussi. Il est né le 11 octobre 1991. Il a 5 frères et sœurs. Il a grandi dans le milieu agricole. Đây là một cái đoạn phỏng vấn sau khi mà bạn tham dự The Voice, và bạn chia sẻ là trong cái thời gian đó thì bạn ấy rất là sợ những cái áp lực hay là những cái làm cho mình phân tâm, không có tập trung vào cuộc thi được. Thế nên là bạn ấy gần như là không kết nối vào mạng xã hội. Nhưng mà sau đó khi mà nghe một cái người khán giả mà họ xúc động như vậy thì bạn ấy cũng chia sẻ là tôi cảm thấy là mình đã lựa chọn đúng, và tôi mong muốn là đó là cái động lực phấn đấu cho tôi khi mà tôi theo đuổi âm nhạc. Lilian, vous vous intéressez à la politique? Vous avez aussi envie d'engagement, d'exprimer vos idées ou pas du tout? Non. Voici que grâce à The Voice, ma fille dit qu'elle est tellement déçue qu'elle ne peut pas dormir. Si c'est pas malin, ça comme stratagème. Vous avez regardé un peu les... Pas beaucoup. J'avoue que je me déconnecte un petit peu de tout ça là, pour le moment. C'est des milliers de messages à chaque émission. Oui, c'est des milliers de commentaires. Mais j'ai toujours été distant par rapport à ça, en fait, par rapport au réseau, tout ça. La première fois que j'ai écouté Fébrile d'octobre de Francis Cabrel, je savais que ce serait lui. C'est embarrassant cette émotion ou au contraire? Non, pas du tout. C'est bon. Justement, voilà, par rapport aux choses négatives qu'on peut voir, une chose comme ça te donne envie, tu sais pourquoi tu fais ça, et mais moi c'est ce qui me touche le plus, quoi, justement.
Lilian, vous vous intéressez à la politique? Vous avez aussi envie d'engagement, d'exprimer vos idées ou pas du tout? Non. Voici que grâce à The Voice, ma fille dit qu'elle est tellement déçue qu'elle ne peut pas dormir. Si c'est pas malin, ça comme stratagème. Vous avez regardé un peu les... Pas beaucoup. J'avoue que je me déconnecte un petit peu de tout ça là, pour le moment. C'est des milliers de messages à chaque émission. Oui, c'est des milliers de commentaires. Mais j'ai toujours été distant par rapport à ça, en fait, par rapport au réseau, tout ça. La première fois que j'ai écouté Fébriles d'octobre de Francis Cabrel, je savais que ce serait lui. C'est embarrassant cette émotion ou au contraire? Non, pas du tout. C'est bon. Justement, voilà, par rapport aux choses négatives qu'on peut voir, une chose comme ça te donne envie. Tu sais pourquoi tu fais ça, et moi, c'est ce qui me touche le plus, quoi, justement. En fait, je vous présente Angèle, elle est belge. Cuối cùng mình sẽ giới thiệu cho các bạn về Angèle. Mặc dù là cũng có nhiều nữ ca sĩ khác, nhưng mà đây mình muốn giới thiệu cho các bạn là Angèle. Angèle là một ca sĩ người Bỉ, belge. Elle est née le 3 décembre 1995. Angèle thì sinh vào ngày 3 tháng 12 năm 1995. Et elle est vraiment un phénomène de la musique francophone. Cô ấy đúng là một hiện tượng của nền âm nhạc tiếng Pháp. Và các bạn biết là có rất nhiều tên tuổi hát nhạc Pháp mà bây giờ chúng ta hay nghe thì phần lớn không phải là người Pháp mà là họ sinh ở trong các cái cộng đồng nói tiếng Pháp. Ví dụ như Angèle hay Céline là người Bỉ, người Canada chẳng hạn. Angèle thì sinh vào năm 1995 và ngay từ cái album đầu tiên là album Brûle thì ra mắt vào năm 2018 thì cái thời điểm đó đã được 2 lần đĩa đơn kim cương. Đĩa kim cương tức là tính trên cái số lượng mà đĩa được bán ra thì nó phải trên 500.000. Mình nhớ là vậy. Và Angèle là lý do mà mình phong cách nhạc của Angèle thì khá là hiện đại, bạn ấy khá là trẻ trung. Và Vom hay Angèle thì các bạn thấy nó cũng có cái sự pha trộn của bạn Billie Eilish, kiểu phá cách rồi năng động và nghịch một chút. Nhưng mà có những cái tuyên ngôn về âm nhạc rất là rõ ràng. Như Angèle thì bạn ấy là một cái ca sĩ và trong cả bài hát, trong cả cái cách thể hiện, trong nội dung lời hát thì luôn luôn là những cái tuyên ngôn về chống lại sự kỳ thị về mặt giới tính. Angèle với một cái ngoại hình rất là như diễn viên vậy, trong bạn ấy có hao giống một nữ diễn viên người Pháp là Léa Seydoux. Léa Seydoux đã đóng trong loạt James Bond mà vừa mới ra mắt năm ngoái. Ngoài cái gia tài ca hát thì bạn ấy còn tham gia vào sự nghiệp diễn xuất nữa. Và đầu tiên là bạn ấy tham gia với cái vai trò không phải là diễn trên màn ảnh mà là vai trò là diễn viên lồng tiếng. Elle commence sa carrière cinématographique. Các bạn để ý là ở đây mình lưu ý một chút, ví dụ như là về những cái từ dài như cinématographique thì các bạn đọc các bạn có thể tách nhỏ nó ra thành các cái cụm cinématographique, cinématographique. Và đó là cái cách mà các bạn lắp các cái âm vào để đọc những cái từ dài cho nó thuận miệng. Rồi bạn tham gia vào cái vai trò diễn viên lồng tiếng thì tiếng Pháp là từ doublage là lồng tiếng. Và bạn ấy lồng tiếng cho một cái nhân vật ở trong series Toy Story là Gabi. Elle incarne la voix française du personnage d'animation Gabi du film Toy Story. Cuối cùng thì cái đoạn phỏng vấn mình trích cho các bạn nó đến từ một bài phỏng vấn đầy đủ với hãng Netflix. Và Angèle chia sẻ về cái thói quen xem phim của bạn ấy. Thì Angèle có chia sẻ là bạn ấy thích xem phim tài liệu nhiều hơn là xem các cái series. Và cái phim mà yêu thích thời nhỏ bạn ấy là phim Nàng Tiên Cá. Và bạn thích luôn cả nhạc phim nữa. Thì bạn nói là mình là một dạng fan, mà fan hardcore là fan cuồng chứ không phải là fan vớ vẩn. Nếu như mà các bạn muốn tìm hiểu về nước Bỉ hay là tìm hiểu về điện ảnh Bỉ thì các bạn có thể xem phim của đạo diễn là Bully Lanner. Trong phim của Bully Lanner thì thường có những cái cảnh quay về đồng quê nước Bỉ rất là đẹp. Khi nói về các cái series phim thì bạn thích xem phim khoa học, nhưng mà bạn nói là nó có một cái là xem nhiều quá thì nhiều phim nó hơi bị giống nhau. Bạn làm âm nhạc mà, thế nên là cái lịch trình nó rất là bận rộn. Thì bạn thấy là đôi khi là phim tài liệu khoa học mặc dù bạn thích nhưng mà đôi khi nó cũng hơi khó để bạn có thể tiếp thu hết tất cả một đống kiến thức vào một lúc. Chia sẻ về các cái series phim, bạn thấy là trong phim thì nhiều khi chắc mình đóng phim thì cũng được, nhưng mà mình cảm thấy là hơi ngợp về cái chuyện là tưởng tượng ra là các diễn viên họ sẽ đời sống trong phim và đời sống bên ngoài nó như thế nào. Angèle là một cái phong cách là bạn rất là thực tế.
là kiểu mình không thích cái cuộc đời mình nó sẽ biến thành một bộ phim đâu. Vì nếu như vậy thì suốt ngày cứ phải trải qua những cái sự kiện rất là điên rồ, tại vì đó là những cái nút thắt hấp dẫn nhất trong bộ phim, và như vậy thì cái cuộc đời mình nó sẽ rất là mệt. Rồi bạn chia sẻ về những cái bộ phim tài liệu về các cái ca sĩ, nhạc sĩ mà bạn đã từng xem, như là những cái tên tuổi cổ điển bất hủ như Frank Sinatra hay là một số các cái tên tuổi khác. Về phim thì bạn vẫn chia sẻ là mình thích xem phim tài liệu nhiều hơn là các cái series. Là vậy các bạn có thể theo dõi đoạn phỏng vấn. Và đoạn phỏng vấn này cũng chính là phần kết của tập podcast ngày hôm nay trong series 5 điều về nước Pháp. Có thể hy vọng là sau tập này thì các bạn thấy việc nghe tiếng Pháp nó trở nên hấp dẫn hơn một chút. Mặc dù cái tập này nó sẽ hơi khó, nhưng mà cái cảm giác là mình đã bây giờ mình mới A2 mà mình đã nghe được một chút của những cái đoạn phỏng vấn ấy, nó làm cho chúng ta có cảm giác là ôi, mình tiếng Pháp mình cũng tiến bộ được một chút rồi chứ. Vậy thì hy vọng là các bạn xem đi xem lại cái tập này và nghe lại nhiều lần. Và nếu các bạn thấy thích thì các bạn có thể bấm like và subscribe cho kênh YouTube của VT Rouge. Hoặc là nếu như các bạn vẫn còn gặp khó khăn từ những cái việc là như về cách tạo lập câu, về ngữ pháp, về những cái lưu ý cho việc nghe từ cơ bản, thì các bạn có thể tìm hiểu các cái ấn phẩm của Học đi thôi của VT Rouge. Như vậy sau tập này các bạn có rất nhiều gợi ý để nghe nhạc Pháp. Vậy thì chúc các bạn nghe nhạc vui vẻ. Et bonne journée, bonne soirée, au revoir, à la prochaine fois. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các tập tiếp theo trên kênh podcast của VT Rouge. On dirait que j'ai 40 ans. Alors le film de mon enfance, c'est La Petite Sirène. Et la musique, Partir là-bas, grand classique de mon enfance. Ouais, j'étais fan, mais fan, hein, genre hardcore, pas petite fan quoi. Dans un style que moi j'aime beaucoup, il y a tous les films de Bouli Lanners qui se passent très souvent dans la campagne belge, dans les Ardennes. Et il arrive à filmer les Ardennes comme si c'était la Californie. Ouais, il y a quelques années, je regardais New Girl. Et j'étais vraiment émerveillée par cette colloque de rêve. Et je me souviens que c'était une période où j'étais un peu seule. Et j'ai souvent eu ces trucs-là dans les séries un peu de colloques de potes comme ça, où En fait, moi, je suis fan de tous les documentaires scientifiques et animaliers. Et donc, je trouve assez passionnante. Et aussi, tout ce qui tourne autour des planètes, des étoiles, du système solaire, des galaxies, etc. En fait, il y a quand même beaucoup d'informations, mais c'est quand même très difficile de rendre accessibles des informations. J'ai vu un documentaire sur Frank Sinatra. Et j'ai vu un documentaire sur Nina Simone. Et puis, il y a quelques documentaires que j'ai vus sur Ella Fitzgerald. Je regarde beaucoup plus de documentaires que de séries ou de films. On dirait que j'ai 40 ans. Alors, le film de mon enfance, c'est La Petite Sirène. Et la musique, Partir là-bas, grand classique de mon enfance. Ouais, j'étais fan, mais fan, hein, genre hardcore, pas petite fan quoi. Dans un style que moi j'aime beaucoup, il y a tous les films de Bouli Lanners qui se passent très souvent dans la campagne belge, dans les Ardennes. Et il arrive à filmer les Ardennes comme si c'était la Californie. Ouais, il y a quelques années, je regardais New Girl. Et j'étais vraiment émerveillée par cette colloque de rêve. Et je me souviens que c'était une période où j'étais un peu seule. Et j'ai souvent eu ces trucs-là dans les séries un peu de colloques de potes comme ça, où En fait, moi, je suis fan de tous les documentaires scientifiques et animaliers. Et donc, je trouve assez passionnante. Et aussi, tout ce qui tourne autour des planètes, des étoiles, du système solaire, des galaxies, etc. En fait, il y a quand même beaucoup d'informations, mais c'est quand même très difficile de rendre accessibles des informations. J'ai vu un documentaire sur Frank Sinatra. Et j'ai vu un documentaire sur Nina Simone.
Et puis, il y a quelques documentaires que j'ai vus sur Ella Fitzgerald. Je regarde beaucoup plus de documentaires que de séries ou de films. On dirait que j'ai 40 ans. Alors, le film de mon enfance, c'est La Petite Sirène. Et de la musique, Partir là-bas, grand classique de mon enfance. Ouais, j'étais fan, mais fan, hein, genre hardcore, pas petite fan, quoi. Dans un style que moi j'aime beaucoup, il y a tous les films de Bouli Lanners, qui se passent très souvent dans la campagne belge, dans les Ardennes. Et il arrive à filmer les Ardennes comme si c'était la Californie. Ouais, il y a quelques années, je regardais New Girl. Et j'étais vraiment émerveillée par cette colloque de rêve. Et je me souviens que c'était une période où j'étais un peu seule. Et j'ai souvent eu ces trucs-là dans les séries un peu de colloques de potes comme ça. En fait, moi, je suis fan de tous les documentaires scientifiques et animaliers. Et donc, je trouve assez passionnante. Et aussi tout ce qui tourne autour des planètes, des étoiles, du système solaire, des galaxies, etc. En fait, il y a quand même beaucoup d'informations, mais c'est quand même très difficile de rendre accessible des informations. J'ai vu un documentaire sur Frank Sinatra et j'ai vu un documentaire sur Nina Simone. Et puis, il y a quelques documentaires que j'ai vus sur Ella Fitzgerald. Je regarde beaucoup plus de documentaires que de séries ou de films.